muốn mà thực sự mà giảm cân á, là phải biết tự nấu ăn. Tìm một thằng người chuyên gia dinh dưỡng, ai có hiểu biết về dinh dưỡng á, hiểu biết, tìm bác sĩ, cơ thể mình nó thế nào, rồi ăn uống thế nào, chứ không phải lao đầu thấy người ta tập gym á, người ta giảm cân, người ta ăn chế độ heo thì để giảm cân. Ôi tào lao như lao. Mục tiêu vận động là lúc nào cũng tốt rồi, nhưng mà vấn đề còn lại là chế độ ăn uống rồi, ăn cho hợp lý. Thấy ăn kiểu này giảm cân, kiểu kia giảm cân bắt đầu ăn, ăn cơ thể mình nó hấp thu được đâu, ăn thì cũng công cốc tập gym tập cũng lao đầu, cũng tập cuộc cũng không giảm cân, đủ thừa đủ này nọ.